Alo, alo, 1, 2, 3, 4, alo. Xin chào tất cả các bạn nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Thì lần trước mình có làm cái series hướng dẫn các bạn là lắp ghép con robot rồi đúng không nhỉ? Thì để tiếp tục cái chuỗi series đấy thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái series về clip. Mình sẽ hướng dẫn các bạn làm về cái lắp ghép máy bay trực thăng nhé. Thì trong cái clip ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn trước tiên là sẽ lắp được cái phần cabin của con trực thăng nhá. Thì đây chính là chiếc máy bay trực thăng mà mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép trong cái series sắp tới này. Và còn trong cái clip ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép cái cabin của chiếc trực thăng trước. Đây chính là cabin của trực thăng nhá. Thì bây giờ thì chúng mình bắt đầu vào công việc rồi nhá. Thì để lắp được chiếc cabin này thì các bạn nên chuẩn bị cho mình là đây, các bạn nên chuẩn bị cho mình bộ dụng cụ như này nhá. Đó. Thì sau khi các bạn đã có bộ dụng cụ thì các bạn lấy cho mình đây một chiếc tấm, một cái hình vuông màu xanh để chúng ta lắp cabin nhá. Đây, cái này sẽ làm kính của cái cabin mà trực thăng nhá anh em nhá. Đây sẽ là hai cái cửa sổ của chiếc trực thăng. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu vào lắp ghép rồi nhá. Chúng ta cùng nhau bắt đầu vào lắp ghép rồi. Mình chỉnh lại camera này. Đó, các bạn nhìn rõ chưa? Đó, các bạn nhìn đã rõ hơn rồi. Đó, bây giờ chúng mình cùng bắt tay vào lắp ghép nhé. Trước tiên thì mọi người hãy lắp cái phần cửa, cái phần mui này cho mình nhé. Đó, và như vậy là mình đã lắp được một bên của phần cabin trực thăng rồi, anh em thấy không ạ? Đó, bây giờ mình sẽ lắp nốt phần bên còn lại, anh em lắp y như vậy cho mình. Đó, mình sắp hoàn thành được hai bên của phần trực thăng rồi, anh em thấy không ạ? Rất đơn giản và nhanh chóng phải không? Rất đơn giản và nhanh chóng đúng không ạ?
mình đã lắp được hai bên cánh cửa sổ của phần trực thăng rồi. Bây giờ mình sẽ lắp phần mun kính nhé. Đến đây thì nắp kiểu gì nhỉ? Đó. Đó, và như vậy là mình đã lắp ghép hoàn thành chiếc cabin của phần trực thăng rồi này. Mọi người thấy không ạ? Rất đơn giản thôi, phải không ạ? Và như vậy thì cái clip hôm nay mình cũng sẽ xin tạm dừng tại đây nhé. Và hẹn anh em ở những clip tiếp theo. Ở clip tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn mọi người làm phần đuôi của chiếc trực thăng nhé. Rồi, xin chào tất cả mọi người. Tạm biệt.